Mình xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ đến phần Fluency Time 3. Đầu tiên thì mình sẽ cùng nghe phần hội thoại này trước nha. Read and say. Number 1. Excuse me, where's the cinema? It's next to the museum. Can you tell me the way to the museum, please? Sure. Turn left at the post office. Number 2. Okay. Where's the post office? Turn right, then go straight on. You can't miss it. Great. Thanks. Rồi đầu tiên á là excuse me là xin lỗi làm phiền. Where's the cinema là đập chiếu phim ở đâu. It's next to the museum là nó ở bên cạnh cái viện bảo tàng. Cái câu mà mình sẽ học ngày hôm nay đó là can you tell me the way? Bạn có thể chỉ cho tôi đường đi. To the museum please. Đến viện bảo tàng hay không? Sure là chắc rồi. Turn left là rẽ trái at the post office ở bưu điện. Rẽ trái ở bưu điện. Tiếp theo thì cô không biết bưu điện ở đâu nên hỏi là where's the post office? Thì bạn này tiếp tục chỉ là turn right là ngay từ điểm này mình sẽ turn right, mình sẽ rẽ phải. Then go straight on. Sau đó go là đi, straight là đi thẳng, tiếp tục đi thẳng, go straight on là tiếp tục đi thẳng. You can't miss it là cô không thể nào bỏ lỡ nó được đâu, có nghĩa là cô không thể nào mà không bỏ lỡ, tức là mình đi qua lỡ đó, mình lỡ là mình đi qua cái bưu điện á, không có bị lỡ đâu. Great, thanks. Tuyệt vời lắm, cảm ơn. Rồi, thì rất là quan trọng và cần thiết trong cuộc sống đó là mình hỏi đường đi và cũng như là mình chỉ đường cho người khác. Đầu tiên mình sẽ nghe một số cái câu này, mọi người điền thông tin vào, xong sau đó mình sẽ phân tích ha. Listening 89. Listen and complete the sentences. Number 1. Excuse me. Can you help me, please? Yes, of course. Where's the library? Number 2. The library? It's next to the playground. Can you tell me the way to the playground, please? Sure. Turn left at the museum. Number 3. Okay. Where's the museum? It's over there. It's next to the cafe. Oh, yes. I can see it now. Number 4. So, turn right at the museum, go straight on, then turn left. The playground is on the right. You can't miss it. Great. Thanks very much. No problem. Rồi, đây là những đoạn hội thoại nhỏ nhỏ. Thì ví dụ như the girl can't find the library là cô gái không thể find là tìm thấy cái thư viện. Number 2, the library is next to the. Thư viện thì ở bên cạnh cái gì? The museum is next to the là viện bảo tàng thì bên cạnh cái gì? The playground is on the. Sân chơi thì nó ở phía bên nào? Rồi, phần này không có khó nha. Phần speaking của mình sẽ thấy là cái dấu mũi tên bên trái đi thẳng về bên phải, turn left, go straight on, turn right. Đó, ba cái này. Thì ví dụ như bạn mình hỏi excuse me, where's the sports center? Thì sports center mình thấy đầu tiên là opposite school ha. Opposite là đối diện trường học. It's opposite the school. Tiếp theo, can you tell me the way to the school? Mình hỏi lại tiếp cái đường đi đến cái chỗ mà mọi người đó mới chỉ xong. Please, sure, mình nhìn vào dấu mũi tên nè, rẽ trái sau đó đi thẳng thì mình nói là turn left. Then go straight on. You can't miss it. Đó, mình chỉ cần thêm thắt một số từ vào là mình đã có một cái đoạn hội thoại rất là hay. Xong đó great, thanks. Xong mình có thể nói là you're welcome. Không có gì đâu, hay là no problem, không có vấn đề gì. Đó, thì phần tiếp theo mọi người, nếu như không ai thực hành thì mình nhớ là tự một mình đóng hai vai luôn mọi người ha. Đổi qua, đổi lại. Làm như vậy thì mình sẽ tiến bộ được nhanh hơn nữa. Rồi, draw a map on an island. Mình sẽ vẽ một cái bản đồ trên một cái đảo. Nhớ island, không đọc Iceland mọi người nha. Chữ đó không được đọc island. Draw or stick pictures of some buildings
And other places on your map. Draw vẽ, stick là dán, picture là hình ảnh. Some buildings, một vài tòa nhà. And other places là những nơi khác trên cái bản đồ của bạn. Map là bản đồ. Color and cut out your map. Tô màu và cắt cái bản đồ của mình ra. Write the name of your island. Viết tên của cái đảo mình. You can write the names of the places on your map too. Mà mình cũng có thể viết tên của những cái nơi, những cái địa danh ở trên bản đồ nữa ha. Ok, tiếp theo speaking của mình là mình sẽ luyện tập nói trên cái bản đồ này. Đầu tiên, thí dụ mình hỏi là is there a cafe on your island? Có cái tiệm quán cà phê trên cái đảo của mình hay không? Yes, there is. Có một cái. Mọi người thấy không? Khi mà mình hỏi is there thì trả lời là yes, there is. Không thì no, there isn't. Mình cứ nhìn vào hai cái chữ đầu tiên trong câu hỏi á. Chủ yếu là chữ đầu tiên á. Is the smallest building on the island. Đó là cái tòa nhà nhỏ nhất ở trên cái đảo. Thì mình nhớ smallest, est là so sánh nhất. Where's the cafe? Cafe ở đâu? It's next to the beach. Là bên cạnh bãi biển á. Can you tell me the way to the beach, please? Bây giờ mình mới ráp thêm cái phần trước mình học. Sure, turn left, then go straight on. You can't miss a thing. Rồi, phần này rất là hay, rất là hữu ích. Phần 4 của mình thì mình cũng luyện tập như vậy, nhưng mà mình sẽ gom hết tất cả các câu trả lời vào một cái giống như mình có một cái bài nói ngắn vậy đó. This is happy island. It's got lots of cool places. Cool places là những cái nơi rất tuyệt vời. There's a big cafe. It's on the beach next to the gì đó. Tùy vào cái bản đồ của mình. Mình cố gắng vận dụng những kiến thức của mình đã học. Càng nhiều càng tốt mọi người ha. Review 3, phần đầu tiên thì không có gì để nói rồi. Phần thứ hai nè. Lisa does lots of things at the weekend. Lisa làm rất là nhiều thứ vào cuối tuần. She always goes to swimming pool at the swimming pool. Cô ấy luôn luôn đi bơi ở hồ bơi. She sometimes shop at the. Thỉnh thoảng thì cô ấy đi mua sắm ở. And sometimes she watches a film at the. Và thỉnh thoảng cô ấy xem một bộ phim ở. She always eats ice cream at the. Cô ấy luôn luôn ăn kem ở đâu? With her friends, với bạn bè. And sometimes she read book at the. Đôi khi cô ấy sẽ đọc sách ở đâu? She always play tennis at the. Cô luôn luôn chơi tennis ở đâu? Lisa loves weekend. Lisa yêu buổi cuối tuần. Rồi tiếp theo, mình sẽ điền 3 trạng từ. Always là luôn luôn, sometimes thỉnh thoảng và never là không bao giờ. Tùy vào dấu tích thì cái dấu tích đã quá là rõ rồi, cho nên là mình không có gì khó phần này, chỉ là mình đọc và dịch câu mọi người ha. Rồi tiếp theo mình ôn tập về and và some. Trước hết thì mình thấy and là dành cho một cái gì đó, còn some là một vài hoặc một ít. There is a lot of food on the table. Có rất nhiều thức ăn trên bàn. Mình thấy food là một cái danh từ không đếm được, cho nên dù là lots of là nhiều, nhưng người ta vẫn dùng động từ to be là is, không dùng are. Bởi vì chữ lots of này nó dùng cho cả được danh từ số ít và số nhiều. Danh từ không đếm được và danh từ đếm được luôn. Ví dụ mình nói có nhiều cây bút là đếm được thì mình cũng dùng lots of. Mà mình nói có nhiều sữa trong hộp thì sữa không đếm được, mình vẫn dùng lots of. There is some pasta and there is, có một ít mì. Pasta này là không có đếm được nè, mì hoặc là nuôi mọi người ha. Không đếm được nhưng mà mình dịch là một ít. And there is onion, mình xem onion có đếm được không và mình điền vào. There are, có lemons là chanh nè. And there is, và có cucumber là dưa leo. There is và chấm bread, bánh mì thì sao, đếm được hay không, mọi người xem lại bài cũ nha. And there is melon too, và cũng có quả dưa nữa. Tiếp theo là mình ôn tập về cái dạng so sánh hơn và so sánh nhất. Thì mình nhớ rằng có chữ than là so sánh hơn, mà có chữ the không có chữ than là so sánh nhất. The monkey is bigger than the mouse. Con khỉ thì lớn hơn con chuột. Rồi the mouse is 3 chấm animal, mình thấy không có chữ than, đây là so sánh nhất, thêm est. Thì mọi người cứ xem lại bài cũ thôi ha, phần này không có khó. Phần 6 cũng như vậy, mình chỉ điền từ vào thôi. Mình nhớ từ vựng của những từ này đã điền được. Sau đó đọc in my garden. Trong vườn của tôi, there are flowers, trees and plants. Có hoa, có cây và những cái thực vật.
Tiếp theo phần đọc mở rộng của mình, food nói về thức ăn. What are the people doing? Thì mọi người đây đang làm cái gì? Mọi người đang cooking nè, talking nè, eating nè. Đó, thì mình nói sơ sơ như vậy ha. Bây giờ mình sẽ cùng nghe trước mọi người ha. Rất là hay, đây những cái câu chuyện rất là hay. Listening 90. Listen and read. Stone soup. Some travellers arrived in a small village one day. They were tired and hungry, but they didn't have any food. They only had a large pot. The travellers asked the villagers for some food, but the villagers didn't trust the travellers, and they didn't want to share their food. The travellers were disappointed, but they had a plan. They filled their pot with water, dropped a large stone into it, and put the pot on a fire in the village square. Then the travellers sat down around the fire and waited. Soon a woman came to the square. "What are you doing?" she asked. "We're making stone soup," said the travellers. "It's very tasty, but we really need some herbs to put in it." "I've got some herbs," said the woman. "Can you give us some of your herbs?" the travellers asked. "Then we will share our soup with you." The woman took a small bunch of fresh herbs from her basket and dropped it into the pot. She sat with the travellers and they talked while they waited for the soup to cook. After a while, a man came to the square. "What are you doing?" he asked. "We're making stone soup," said the travellers. "It's delicious, but we really need some meat to put in it." "I've got some meat," said the man. "Can you give us some of your meat?" the travellers asked. "Then we will share our soup with you." The man put some meat into the pot. Then he sat with the travellers and the woman, and they all talked while they waited for the soup to cook. More villagers came to the square. They all added food to the pot. Soon they were good friends. The pot was full of meat, potatoes, and vegetables, and it smelt wonderful. The travellers and the villagers shared the soup, and they all enjoyed a wonderful meal. Ok, và này rất là hay vậy ha. Stone soup là cái súp đá, stone là đá ở trên đường mọi người. Some travelers arrived in a small village one day. Trước khi dịch bài này thì thực sự mình đã dạy học sinh của mình hết 6 cuốn trong bộ sách này rồi, và khi mà vượt qua được cái trình độ dịch được những cái bài dài như thế này nè thì rõ ràng là cái trình độ tăng lên đáng kể, và gọi là mình cảm nhận được cái năng lực của mình có những sự thay đổi rất là tích cực luôn. Cho nên là nhưng mà thực sự mà để vượt qua được cái trình độ này thì không hề đơn giản. Từ những cái bài mà mình rất là ngắn, từ những câu quá đơn giản mà mình qua một cái bài như thế này là một chuyện không hề dễ dàng. Chính vì vậy nên là nó mới có những bước thay đổi ngoạn mục như vậy trong quá trình học tiếng Anh của mình. Cho nên mình hy vọng rằng mọi người sẽ coi như đây là một cái thử thách để mà mình nâng cấp cái tiếng Anh của mình lên cao hơn. Rồi mình tiếp tục. Travelers là những người đi du lịch. Một số người mình đi du lịch đó đến một cái ngôi làng nhỏ one day, một ngày nọ. They were tired, họ thì đã mệt mỏi and hungry và đói bụng. But they didn't have any food, nhưng mà họ không có bất kỳ thức ăn gì cả. Họ không có bất kỳ một cái thức ăn nào cả. They only had a large pot, họ chỉ có một cái hũ. Pot là một cái lọ, một cái hũ rất là lớn. The traveler asked the villagers for some food. Thì những người đi du lịch này mới hỏi villagers là người dân làng, người dân trong làng, một ít thức ăn. But the villager didn't trust the travelers. Trust là tin tưởng, nhưng mà người dân trong làng thì không có tin những người du lịch này. And they didn't want to share their food. Và họ không muốn share là chia sẻ thức ăn của họ. The travelers were disappointed, thất vọng. Disappointed, rất là thất vọng.
But they had a plan. Nhưng mà họ có một cái plan là kế hoạch. They filled their pot with water. Fill là đổ vào, làm đầy. Họ đổ vào cái lọ của họ đầy nước. Dropped a large stone into it. Drop là thả một cái cục đá lớn vào trong đó. And put the pot on the fire. Put on, đặt trên, và đặt cái hũ của họ trên đống lửa. In the village square, ở quảng trường của cái ngôi làng này, trung tâm á. Square, giống như Times Square, quảng trường thời đại mọi người ha. Then the travelers sat down. Sau đó là những người du hành này họ ngồi xuống around the fire and waited. Xung quanh ngọn lửa và chờ đợi. Soon, sau đó, a woman came to the square. Một người phụ nữ đến cái quảng trường. What are you doing? Bạn đang làm gì vậy? Cô ấy hỏi. We're making stone soup. Chúng tôi đang nấu cái súp đá. Thì người ta trả lời, it's very tasty but we really need some herbs to put in it. Nó rất là ngon, tasty, nhưng mà chúng tôi thực sự là cần một số herbs là rau thơm để bỏ vào trong đó. I've got some herbs. Người phụ nữ mới nói là tôi có một ít rau thơm nè. Can you give us some of your herbs? Cô có thể cho chúng tôi một ít rau thơm của cô không? Then we will share our soup with you. Sau đó chúng tôi sẽ chia sẻ cái súp của chúng tôi với cô. The woman took a small bunch of fresh herbs. Took là lấy, bunch là bó, fresh là tươi. Một bó cái rau thơm tươi from her basket, từ cái giỏ cô ấy, and drop into the pot, và thả vào cái hũ, cái lọ. She sat with the travelers and they talked while they waited for the soup to cook. Cô ấy ngồi bên cạnh những người đi du học du lịch này và nói chuyện với nhau trong khi chờ đợi cái món súp này được nấu. After a while, sau một lúc, a man came to the square. What are you doing? We're making stone soup. It's delicious, là nó rất là ngon. Nói tasty thì bây giờ mình đổi thành delicious. But we really need some meat. Bây giờ là cần thịt. Người đàn ông nói có thịt. Rồi xong, y chang cái câu hồi nãy luôn. Đến cái khúc là then sau đó he sat with the travelers and the woman and they all talked while they waited for the soup to cook. Và người đàn ông này cũng ngồi xuống với những cái người đi du lịch này và người phụ nữ, và tất cả họ ngồi nói chuyện. More villagers came to the square. Nhiều người dân trong làng hơn đến cái quảng trường này. They all added food to the pot. Họ đều, tất cả thì mình chỉ là đều. Họ đều thêm cái thức ăn của họ vào cái hũ. Soon, sau đó. They were good friends. Họ là những người bạn tốt. The pot were full of meat, potato and vegetables. Cái hũ bây giờ, cái lọ bây giờ này thì đầy thịt nè, khoai tây và rau củ. And it smelled wonderful. Smell là có mùi, wonderful là tuyệt vời. The travelers and the villagers shared the soup, and they all enjoyed the wonderful meal. Và tất cả họ đều thưởng thức cái món ăn rất là tuyệt vời này. Sau đó mọi người sẽ cùng trả lời câu hỏi nha. Why did the travelers ask? Ask là hỏi. 2. Why were the travelers disappointed? Tại sao họ thất vọng? Why là tại sao? 3. Why did the man put in the pot? Người đàn ông thì bỏ gì vào cái lọ đó? Why did the woman put in the pot? Ok, phần này không có khó ha. Tiếp theo mình thấy là where do you think these dishes are from? Where do you think? Do you think là bạn nghĩ. These dishes là những món ăn này. Where from là đến từ đâu? Nguyên câu này mình sẽ dịch là bạn nghĩ những món ăn này đến từ đâu? Mình nghe trước nào. Listening 91. Listen and read. My favourite dish. I'm Mehmet, and I'm from Turkey. Turkish food is delicious, and it's healthy too. We eat a lot of fresh vegetables like peppers, onions, and aubergines. We also eat a lot of meat, lentils, beans, yogurt, and nuts. In the summer, the weather is very hot, so we often eat light meals with lots of vegetables and fruit. My favourite dish is kebab. It's a traditional Turkish dish, and it's traditional in lots of other countries too. You can have doner kebabs or shish kebabs. A doner kebab is meat cooked in a large block. You cut small pieces of meat from the block and put it in a piece of flat bread called a pita. A shish kebab is pieces of meat cooked on a stick.
I usually put some tomatoes, onions, cucumber, and yogurt in the pitta with my meat. Kebabs are very tasty. My name's Arisa. I'm from Thailand. At meal times, we eat soups, salads, curries, and fried dishes. We usually have a dessert too. Some Thai dishes are very spicy. We sometimes have spicy food for breakfast too. I like curry and rice with an egg on top for breakfast. My favourite Thai dish is mango and sticky rice. It's a very sweet dish. You cook the rice with coconut milk and brown sugar. Then you make a sauce with more coconut milk and sugar. You put the rice and some fresh mango on a plate. Then you put some of the sauce on top. You can eat it hot or cold. I often make mango and sticky rice with my grandma. We eat it for dessert or for a treat on a hot day. It's delicious. Ok mọi người ha. Rồi. My first dish, món ăn yêu thích của tôi, I made and from Turkey. Turkey là Thổ Nhĩ Kỳ. Turkish food. Turkish ở đây là tính từ. Thức ăn Thổ Nhĩ Kỳ is delicious, thì ngon. And it's healthy too, và cũng tốt cho sức khỏe, healthy, tốt cho sức khỏe. We eat a lot of fresh vegetables like peppers, onion and aubergines. Aubergines là cà tím mọi người ha. We also eat a lot of meat, lentil. Lentil là đậu lăng, beans là đậu nhưng đậu Hà Lan, yogurt, yaourt, nuts. In the summer, the weather is very hot and we often eat light meals. Cái light meal này là bữa ăn nhẹ, gọi là bữa nhẹ. With lots of vegetable and fruit. My favorite dish is kebab. Kebab là một loại bánh mì Thổ Nhĩ Kỳ. Mình nhìn thấy trên đường, bánh mì hình tam giác á, xẹp xẹp mọi người. Người ta cắt thịt ra, người ta bỏ vô á. It's a traditional Turkish dish. Đó là món ăn traditional, truyền thống của Thổ Nhĩ Kỳ. And is traditional in lots of other countries. Và nó cũng là món ăn truyền thống ở nhiều quốc gia khác. You can have dunker kebabs and shish kebabs. Thì có hai loại là doner kebabs và shish kebabs. Đây là cái tên riêng của nó thôi. Thì mình sẽ phân biệt như thế nào nè. A doner kebabs is meat cooked in a large block. Là thịt mà được nấu ở một cái khối lớn. Ở đây là người ta nướng thịt. Một cái khối lớn, người ta xiên thịt vào một cái trụ lớn, xong sau đó người ta nướng cả một khối lớn, xong đó người ta cắt nhỏ ra. You cut small pieces of meat from the block. Đó, bạn cắt những cái small pieces, làm những miếng nhỏ của thịt từ cái khối lớn đó. Kebab is pieces of meat cooked on a stick. And put it in a pieces or flat bread, và mình đặt nó vào trong một cái flat là mỏng, một cái bánh mì mà dẹp á, bánh mì dẹp, bánh mì của mình bình thường nó phồng ha, bánh mì dẹp, và gọi là pita, bánh mì Thổ Nhĩ Kỳ đó. Shish kebab thì là sao? Là piece of meat cooked on a stick, tức là cũng là thịt nướng nhưng mà xiên que, stick là nó xiên vào cái que. We usually put some tomato, onion, cucumber and yogurt in the pita with my meat. Rồi, kebab is very tasty. Ok, mình sẽ cố gắng nhất dịch những cái gì mà chưa từng gặp thôi mọi người ha. Còn cái nào gặp rồi thì mọi người sẽ cố gắng nhớ ha. My name's Arisa. I'm from Thailand. At meal times, vào cái giờ ăn, we eat soup, salad, curries. Curries này chính là cà ri. And fried dishes, và những món ăn fried là chiên, những món ăn chiên. We usually have a dessert too. Chúng tôi cũng thường có cái món tráng miệng. Dessert là tráng miệng, đọc dessert là sa mạc. Some Thai dishes are very spicy. Thai dishes là món ăn Thái thì rất là cay, một vài món rất là cay. We sometimes have spicy food for breakfast too. I like curry and rice with an egg on top for breakfast. Quả trứng ở trên đó, trong bữa sáng. My favorite Thai dish is mango and sticky rice. Mango là xoài, sticky rice là xôi xoài. It's very sweet dish. Đó là món ăn rất là sweet, là ngọt. You cook the rice with coconut milk, sữa dừa. Giống như kiểu mà cái dừa mà nước cốt dừa của mình á. Mình nấu cái gạo với nước cốt dừa and brown sugar và cái đường nâu. Then you make a sauce with more mango. With more coconut milk and sugar.
Sau đó mình làm một cái nước sốt với đường và nước cốt dừa. You put the rice and some fresh mango on the plate. Mình sẽ để cái rice, cái cơm, tức là cái xôi này á, và một ít cái dừa, một ít cái xoài tươi trên cái dĩa. Then you put some of the sauce on top. Sau đó mình sẽ bỏ nước sốt ở trên bề mặt. You can eat it hot or cold. Mình có thể ăn nóng hoặc lạnh. I often make mango and sticky rice with my grandma. We eat it for dessert or for a treat on a hot day. Vào những ngày nóng, treat on là giống như mình thường đãi nó, treat on nhưng mình thiết đãi trong những ngày nóng. It's delicious, nó rất là ngon. Tiếp theo, phần cuối cùng là mình sẽ trả lời câu hỏi What does Mehmet eat with her kebab meat? Mehmet ăn cái gì với cái kebab, tức là với cái phần thịt kebab. What are the ingredients in mango with sticky rice? Ingredients là cái nguyên liệu. Cái nguyên liệu gì ở trong cái món xôi xoài? Have you ever cooked a dish? What was it? Bạn đã từng nấu một món ăn gì chưa? Đó là gì? What's your favorite dish? Món yêu thích của bạn là gì? What are the ingredients? Nguyên liệu là gì? Rồi bài này rất là mệt. Bài này là bài mệt nhất trong tất cả các bài luôn. Tại vì kiến thức của nó thì nặng, thông tin rất nhiều, đọc cũng nhiều nữa. Nhưng có một điều mọi người sẽ thấy rằng nếu như mọi người đọc tiếng Anh, mọi người thấy mỏi miệng, mỏi mặt, mỏi cả cái mặt luôn, thì là đọc đúng. Tại vì chỉ có khi mà mình cố gắng gò những cái âm để đọc cho đúng, thì lúc đó cái âm của mình nó mới được gọi là tiến bộ. Còn nếu như mình chỉ đọc tiếng Anh theo cái trước giờ của mình giống đọc tiếng Việt á, ví dụ mình đọc What does Mehmet eat with her kebab meat? What are the ingredients in mango with sticky rice? Have you ever cooked a dish? What was it? Nếu như mình chỉ đọc tiếng Anh như vậy thì không bao giờ mình thấy mỏi miệng. Tại vì đó là giống như mình đang đọc tiếng Việt. Mà tiếng Việt là tiếng mẹ đẻ của mình nói mình không bao giờ thấy mỏi. Đó, cho nên là mọi người sẽ cố gắng ha. Đây là một cái dấu hiệu rất là tốt, mặc dù hơi mệt. Thì hy vọng mọi người sẽ tiếp tục cố gắng trên con đường học tập của mình để nâng cao level từ cái quyển số 3 này trở đi. Mọi người đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhiều hơn nữa nha. Và mình xin chào mọi người.